Bộ máy khoan dùng cho gia đình Makita chính hãng M8103 gồm có máy và các thiết bị đi kèm như búa, cờ lê, đầu vặn vít, tô vít, kìm, các loại mũi khoan. Hàng chính hãng Makita được cung cấp bởi NTT Toàn cầu 827 Ngô Gia Tự, Long Biên, Hà Nội. 0985 837 933. Bộ dụng cụ máy khoan dùng cho gia đình M8103. Hàng chính hãng, thiết kế chắc chắn bền đẹp, thuận tiện cho tất cả các công việc trong gia đình, sửa chữa, lắp đặt các thiết bị máy Makita chính hãng. 0985 837 933.